Xin chào mừng các bạn đã quay trở lại. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau đi sâu vào một chủ đề cực kỳ quan trọng, làm thế nào để biến những ý tưởng chiến lược có vẻ trừu tượng thành một kế hoạch hành động cụ thể, rõ ràng. Toàn bộ nội dung này sẽ dựa trên khung phân tích của chuyên gia David Tận Nguyễn. Nào, hãy bắt đầu với một câu hỏi khá thẳng thắn mà tôi tin là nhiều nhà lãnh đạo đôi khi phải đối mặt, có khi còn không nhận ra hết mức độ của nó, đó là liệu doanh nghiệp có đang vô tình đốt đi những nguồn lực quý giá của mình hay không? Câu nói này của David Tân Nguyễn thực sự là một phép ẩn dụ vô cùng mạnh mẽ. Nó đặt nền móng cho toàn bộ buổi phân tích của chúng ta ngày hôm nay. Thử hình dung mà xem, nếu không có một điểm đến rõ ràng, thì mọi công sức, mọi nguồn lực bỏ ra đều có thể trở nên vô ích. Và đây chính là vấn đề cốt lõi mà chúng ta đang nói đến, hình ảnh một con tàu bị lạc hướng. Thực tế là có rất nhiều doanh nghiệp đang vận hành giống hệt như vậy, cứ liên tục đốt nhiên liệu, tiêu tốn năng lượng mà chẳng hề tiến gần hơn đến một bến cảng cụ thể nào cả. Vậy thì, những triệu chứng của một con tàu lạc hướng trông như thế nào? Đó là việc tuyển dụng rồi sa thải liên tục, nhân viên thì chỉ làm việc với khoảng 70% năng suất, nguồn lực thì đầu tư sai chỗ và mọi hành động đều rất mơ hồ, thiếu định hướng. Vấn đề quan trọng bây giờ là làm thế nào để khắc phục được tình trạng này đây? Giải pháp bắt đầu từ chính đây. Bước đầu tiên và cũng là bước quan trọng nhất chính là phải xác định được tầm nhìn. Nói cách khác, đó chính là chọn ra một điểm đến rõ ràng cho con tàu doanh nghiệp. Hiểu một cách đơn giản nhất nhé, tầm nhìn chính là cái đích mà công ty muốn đạt tới trong vòng 5 năm nữa. Nó phải là một trạng thái tương lai cụ thể, rõ ràng, có thể hình dung được. Nhưng mà, bạn biết đấy, chỉ có một điểm đến thôi thì chưa đủ. Điểm đến đó phải thực sự rõ ràng để không ai hiểu nhầm, và quan trọng không kém là nó phải đủ sức truyền cảm hứng để toàn bộ thủy thủ đoàn cùng nhau đồng lòng trèo về một hướng. Để xây dựng được một tầm nhìn mạnh mẽ, các nhà lãnh đạo phải trả lời được câu hỏi nền tảng này. 5 năm nữa, chúng ta là ai? Và hãy cố gắng tránh những câu trả lời sáo rỗng như trở thành công ty hàng đầu. Một cụm từ mà chúng ta nghe nhiều đến mức nó gần như mất hết ý nghĩa rồi đúng không? Được rồi, sau khi đã có đích đến, chúng ta sẽ khám phá câu trả lời cho câu hỏi tại sao của cả cuộc hành trình. Nếu tầm nhìn là điểm đến, thì sứ mệnh chính là lý do tồn tại, là mục đích sâu xa của chuyến đi này. Sứ mệnh, về cơ bản, nó định nghĩa mục đích cốt lõi của công ty. Tại sao công ty này ra đời? Nó giải quyết vấn đề nền tảng nào cho khách hàng của mình? Đó chính là sứ mệnh. Đây chính là câu hỏi mang tính bản chất, giúp xác định sứ mệnh của một công ty. Và nó hoàn toàn khác với tầm nhìn. Và bằng so sánh này làm rõ mọi thứ luôn. Tầm nhìn là điểm đến, trả lời câu hỏi chúng ta đi về đâu. Còn sứ mệnh là lý do, trả lời cho câu hỏi tại sao chúng ta phải đi. Nghe thì đơn giản vậy thôi, nhưng đáng ngạc nhiên là có rất nhiều công ty vẫn đang lẫn lộn hai khái niệm này đấy. Ok, chúng ta đã có đích đến và lý do để đi rồi. Giờ thì cần gì nữa? Cần một chiếc kim chỉ nam cho hành trình. Đó chính là các giá trị cốt lõi. Đây chính là những nguyên tắc bất di bất dịch, không thể nào thương lượng được. Nó giống như bộ quy tắc ứng xử của con tàu, định hướng cho mọi quyết định, mọi hành động của từng thành viên trong đoàn. Việc trả lời câu hỏi này sẽ giúp chúng ta chắt lọc ra khoảng từ 3 đến 5 giá trị cốt lõi quan trọng nhất. Những giá trị cần thiết để có thể hoàn thành sứ mệnh và chạm tới tầm nhìn một cách thành công. Nhưng mà khoan đã, có đích đến, có mục đích, có cả kim chỉ nam. Như vậy vẫn chưa đủ đâu. Con tàu cần một tấm hải đồ thật chi tiết để dẫn đường. Và đó chính là vai trò của bản đồ chiến lược. Đây là một cái bẫy rất phổ biến. Nhiều công ty chỉ dừng lại ở những ý tưởng, những câu khẩu hiệu rất hay. Nhưng chìa khóa thực sự nằm ở việc chuyển hóa tất cả những khái niệm này thành hành động cụ thể, có thể đo lường được. Chiến lược không phải là một con đường bất kỳ. Nó phải là một lộ trình cụ thể, được lựa chọn một cách có chủ đích để đưa công ty đến đích một cách hiệu quả và thông minh nhất. Và công cụ để hiện thực hóa điều này chính là bản đồ chiến lược. Dựa trên phương pháp thẻ điểm cân bằng rất nổi tiếng. Điểm tuyệt vời của nó là nó cô đọng toàn bộ chiến lược phức tạp vào một trang giấy duy nhất, giúp mọi người từ trên xuống dưới đều có thể thấu hiểu. Cái hay của bản đồ này là nó được xây dựng theo một logic nhân quả rất chặt chẽ, từ gốc rễ đi lên. Mọi thứ bắt đầu từ việc phát triển năng lực đội ngũ. Khi có đội ngũ mạnh, quy trình vận hành sẽ trơn tru, hiệu quả. Vận hành tốt sẽ tạo ra những khách hàng hài lòng, và khi khách hàng hài lòng, thành công về tài chính sẽ đến. Thấy không? Nó là một chuỗi nhân quả rất lột. Phép so sánh này thực sự đắt giá, nó tóm gọn lại tất cả những gì chúng ta đã nói. Tầm nhìn mà không có hành động thì chỉ là hão huyền, là một giấc mơ đẹp mà thôi. Nhưng ngược lại, hành động mà không có tầm nhìn định hướng thì chẳng khác nào một cơn ác mộng, dẫn đến hỗn loạn và lãng phí. Và chúng ta sẽ kết thúc buổi phân tích hôm nay bằng một câu hỏi mang tính gợi mở, để mỗi nhà lãnh đạo có thể tự suy ngẫm. Bản đồ chiến lược của doanh nghiệp mình liệu đã thực sự rõ ràng hay chưa?